It is Chinese, right? With great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Namo Saranto Suche Doye, Ola Hori Samyang Samputosye. Namo Saranto Suche Doye, Ola Hori Samyang Samputosye. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Takda Kato Yada Yara Arade Tamil Tambo Datwa. Namo Takda
Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Great Master Great Xuyên Hoa, Venerable Bhikshuni, all good known advisors, Amitofo, Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, Sư Cô, quý vị thiền trí thức, A Di Đà Phật. We have some new people here, two people here. Có hai người mới, thành ra mình vắn tắt mình tóm lại những lời mình học cả tháng vừa rồi, cả 3 tuần vừa rồi. So we can briefly summarize for these new people what we learned the last few weeks. This sutra, so far the Buddha is speaking this sutra, the Earth Store Bodhisattva's Past Vow Sutra. He manifests his spiritual powers, emitting all kinds of light, okay, to draw people in the 9 Dharma realms to come over, and he uses sounds to preach to them. Thì Phật giảng kinh này thì ngài bắt đầu bằng cách dùng thần thông phát quang 10 cái loại quang khác nhau để mà thu hút những cái chúng sanh từ cái 9 cái cõi khác nhau để tới ngày pháp. Tới ngày pháp á, thì ngài mới dùng những âm thanh khác nhau để giảng pháp cho họ. Thế là great spiritual powers. Thấy thần thông lợi dễ sợ không? Okay. So far so good. So at this point last week, you're not supposed to yawn. You didn't eat at all. So last year she used to come and eat, and then she would yawn and fall asleep during a lecture every single week. Now she doesn't eat lunch and then she yawns. Hôm ngoái học trò tôi nó đi ăn xong nó về nó ngủ gục buổi chiều mà nghe giảng kinh nó ngủ gục. Bây giờ nó nhìn ăn buổi trưa gì nó cũng đang ngáp. Last week we talked about paramita number 1, Dana paramita. Tuần trước mình giảng về cái bố thí. Bố thí là bố thí tài, bố thí pháp, bố thí vô ích. Giving involves 3 kinds of giving: wealth, dharma, and fearlessness. And why am I referring it? Because I was not done last week. Tại sao tôi nhắc lại? Tại tuần trước tôi chưa giảng xong. Because no one ever asked me after I said. Tại vì tuần trước tôi giảng I said that granted that most Dharma masters will explain to you that among giving, Dharma giving is foremost. Tại vì quý thầy, quý hòa thượng, quý đại tổ sư đều giảng là bố thí, pháp bố thí là đệ nhất. Mà tuần trước tôi giảng là tôi tin rằng là tôi đồng ý là pháp bố thí là đệ nhất, nhưng đều bố thí là 3 loại khác nhau. But then I said I do agree with that. I think Dharma giving is foremost. But I personally feel that when you give, your mindset has to be giving all 3 kinds at the same time, all the time. Và cho bố thí 3 loại. But no one ever asked me. Đừng đều không ai hỏi tôi đấy. Chắc sao thầy khó gì? Why are you so demanding? Nội cái bố thí mà tài không là thấy là chuyện làm không xong rồi. Because giving of material things alone is so tough already, especially in this day and age where it's hard. Money is not easy to come by. Tại vì thời buổi này tiền không phải là chuyện có đầy đủ đâu.
And then you want to give Dharma, you want to give fearlessness. Rồi có phải dạy, phải cho thêm, bố thí thêm cái pháp, bố thí thêm vô úy. I'm giving an example. Tại tôi mới nói, tôi mới cho cái ví dụ là the example is this. Last week, someone did that. Tuần vừa rồi có người đang làm như vậy. Thành tôi mới nhớ sực lại là cái người đó đang giảng pháp cho tôi. Therefore, it dawned on me that person was speaking Dharma for me, was speaking about giving for me, gave me the answer. How can you be, how can I dare talk about giving, doing 3 kinds of giving? Tại sao tôi lại đòi là tôi lại chủ trương tôi là phải bố thí 3 cái? Tại vì người đó đang làm cái đó. Because last week that's what this person was doing. Let me give you some background. Để tôi kể chị cho nghe. Cái người này á, là bà mẹ chồng á, không thích khổ, mà người dâu là lấy cái người con út của bà, thành bà không thích. Thành có sự căng thẳng giữa mẹ chồng với người con dâu. Thành ra cái chuyện nó khó giải quyết dễ sợ. Cái tuần vừa rồi cái bà tôi chọc những tôi nghĩ bên cái coi câu nghĩ là nó thích ngay dễ sợ, nó bắt ngồi nó đợi, bắt nó ngồi đợi chơi. Thì ngồi thì nó bà tuần vừa rồi bác sĩ khám phá là bà bị cái bướu, bị ung thư. Thành ra thường thì tại mình bà ấy ở bên ngoại quốc mà xa mà đâu cần phải liên lạc làm cái gì, thì mình làm nhớ được rồi. Cái bà này cái người học trò tôi quyết định là thỉnh một cái bài diên thọ, cái bài vị chữ bình để cứu cho bà. Thì cái tác động mà thỉnh cái bài vị này là cái bố thí 3 lần cùng. Đấy, tại sao vậy? Got that? Okay. So let's move on to yes. Did you translate into English? Translation? Translation? You really want to listen? You want to listen told to us this? you were going to discuss it, and you did. You sure you want to listen to this? Yes. I want to know what you said. I understood it perfectly. See, no need to translate. What happened is that the background is my disciple, her mother-in-law and her do not get along very well. It's just like it's normal. It's kind of normal because she married her youngest, her baby, and now the baby clearly prefers his wife to his mother. So what happened when that happens? You know that the mom would never forgive you for stealing her son away from her, right? Does it ring a bell? Does it make sense to you? Huh? This is common. Especially in Asian cultures. Asian culture. Yeah. I mean, but the fact, even in Western cultures, it's the same thing because if you do not want to share your son with another foreign woman that you don't like anymore. She's weird. She's too hard-headed. You know, it's a recipe for disaster. Yeah. So they sort of get along, to put a facade, they get along, but they don't. You know, the lady, the mother doesn't like her, and she knows it. So it's always this tension and this distance. Okay, and luckily. She doesn't live in this country, so that's the distance kind of helps. And
It turns out that she was diagnosed with a tumorous cancer. And being so far away, the natural thing would be just to ignore it and sweep it with the rug and say, okay, it's your problem. And she decided to get medicine master black. And in doing that, she was doing the 3 kinds of giving. The reason I was very, I was tickled pink because she did more than I expected. Lý do mà tôi thích thú là tại vì Tùng tôi thích thú vậy sao? Tại vì cái học trò tôi nó rộng đường của tôi tưởng tượng. She exceeded my expectations. Okay, let me explain to you why the 3 kinds of giving. Giving of wealth, she's purchasing a plaque. Okay, in doing that, she's also giving them fearlessness as well. Right? Because they're very fearful right now. Having major surgery is no common, no ordinary nothing ordinary about it, right? So they worry. The husband worries, the mother worries, the son worries. You know, everyone in the family is concerned about would be worried, and the power of the Buddha Dharma, of this particular Dharma, is that it appeases, alleviates the fear in them, invisibly. Cái pháp nó hay ở chỗ là khi mà thỉnh một cái bài vị như vậy á, là vừa bố thí tài, cũng dịch, cái này tại vì cái này là cúng dường cho tam bảo. Cái gì nữa là cái này bố thí của vô ý, tại vì khi mà trong cái tình cảnh như vậy thì cái người gia đình họ, người mẹ, người bị ung thư đó rất lo âu, người chồng bạn lo âu, con cái bạn lo âu. Thì trong cái pháp của bên cái này có bên Tàu Tiêu Hóa mới có thôi. Đó. Thì tự động trong vô hình chung cái sự có được sự giúp đỡ thành bớt lo âu nó bớt từ từ càng ngày nó càng bớt. Okay, and then the giving of dharma, and cái phần thứ 3 của cái bố thí là cái phần cái gì? Bố thí là bố thí pháp. Thì trong tương lai, khi người ta hiểu rằng là cái người con gái này, người ta làm, người con dâu người ta làm ngoài cái sự mong ước của mình, okay, thì người ta sẽ hiểu rằng là mình tu như vậy, pháp mình tu như vậy. This is beyond the fact that she went beyond expectations. That fact eventually will trickle down. Once they understand that this is what our Dharma is about. Helping others. When we can. Pháp mình là pháp giúp người ta. Khi có cơ hội mình sẽ giúp người ta. Không cần đòi hỏi. Without asking for anything. So the act of doing is speaking Dharma so loudly that maybe right now they don't hear of it yet, they're not aware of it yet. But eventually, once in the future they understand it, then even the message is even more powerful. Và trong tương lai khi ta hiểu cái hành động, ta hiểu cái chuyện là rồi thì ta hiểu cái pháp nói đó, nó còn mạnh hơn, nó còn mạnh mẽ, nó còn có ý nghĩa hơn. All right? Questions? Okay. So I'm mentioning it to you because I have a message for her. I'm not only for you. Tôi nói là không phải là tôi giảng cho quý vị không, mà tôi phải giảng cho học trò tôi nữa. Because of this, my message to all of you, cái tôi nói với mọi người ngày hôm nay về cái pháp bố thí này,
cái tu hành của tụi tôi đó. Cultivation for me personally is not about samadhi power. Tại vì tu hành của tôi á, đối với tôi quan trọng không phải là cái định lực, không phải là cái lợi. The cultivation for me is your ability to understand and use it in your daily life. Tu của tôi á là giúp quý vị hiểu và áp dụng trong cuộc này. And therefore, vì vậy, you don't understand my dharma. Quý vị không hiểu pháp tôi. Nó có nhiều cái trình độ khác nhau. There's many levels in my dharma and you're able to understand. If you think you understand my dharma, let me use this example to explain to you. Tại vì quý vị nghĩ là hiểu được cái pháp tôi, hiểu cái pháp tôi rồi thì nó có nhiều trình độ khác nhau. Nếu như mà if the next level, see, cái trình độ người ta hiểu được làm cái hành động như vậy là ta hiểu được cái phần này của pháp rồi. She understand my dharma to a certain level. What's the next level? Trình độ thứ nhì là gì? Trình độ thứ nhì á là she has to treat her mother-in-law the same way as she treats her own mother. Trình độ thứ nhì là phải đối xử với người mẹ chồng mình giống như mình đối xử với người mẹ mình. Cô cái bà mà thương mẹ như thế là sẵn sàng hy sinh cuộc đời, cuộc sống, cái mạng của bà cho mẹ bà, gia đình bà. That's the next level. If you understand my dharma to the point where you can treat your own mother the same way as you treat your own mother-in-law the same way you treat your own mother, then you understand my dharma at a deeper level. Nếu đối xử với người mẹ chồng của mình giống như đối xử với người mẹ của mình là cái người này hiểu pháp tôi trình độ cao hơn một tí nữa. Okay? And what's the next level? Trình độ khác là cái gì? Next higher level is what? Is that she can treat her mother-in-law the same way she treats her own mother, even if her husband divorces her, because they know to go for younger people. Trình độ khác nữa là tại cái gia đình này có vẻ họ có người đã bỏ vợ chồng để lấy người khác trẻ hơn rồi. Trong tương lai nếu mà vợ chồng mà bỏ đi nữa, bà cũng đối xử với người mẹ chồng cũ này giống đối xử với người mẹ. It's one more level. Còn trình độ khác nữa. There'll be next time. Lần sau mới nói. You have to earn it. Okay? Questions? Yes. Did you translate the level that you were talking about? Yes. Into English or Vietnamese? English. Did I translate it? Didn't I? Mm-hmm. Yes, you did. See? Slayer would not let me off the hook that easily. She's representing your interests. Okay. Question? Yeah. Does this apply to all kinds of plaques that we? Oh, I forgot one thing. I forgot to mention that it also has one wonderful thing is that it will reduce enmity. Because even though they don't know about, even if they don't know about the fact that they're receiving help, but invisibly, her self-nature knows, and it reduces the enmity towards her naturally bit by bit. Mặc dù không biết nhưng những cái Phật tánh mình biết, thì Phật tánh mình biết thì cái hay của nó là từ từ bớt cái sự xung đột của mình. Okay, so I'm bringing it up because that's one more application of that kind of dharma. Cái đem tới tại vì bên Tàu, because in a Chinese
they have something called duyên gia trai chủ, quan gia trai chủ, là bên Tàu họ cái bài gì về bên Vãng Sanh đó. They have that for the rebirth flag. Okay, it's only for the people who are dead. Okay, có những người chết thôi, người sống sao giúp họ bây giờ? Cái này là họ không dạy. Bên Tàu họ có cái pháp là cái bài gì duyên thọ đó thì giúp người sống. Alright. Questions? Does it answer your question? One application is that don't ask me too broad of a question. I don't have time to explain all the details. I only have time to explain when the conditions arise for me to illustrate why such particular dharma is applicable for that situation. Okay? For example, in your case, your sister, the one who in Nevada, has enmity. That's one way, because she's not deceased yet. I couldn't explain it to you before. You see, so now it's a condition for me to explain it to you as one potential application. It doesn't have to be that. Buddha Dharma has so many different meanings. Okay. Next paramita, the sila paramita. Cái bà la mật thứ nhì, trì giới. Precepts. The second paramita is about precepts or rules of morality. Đây là những cái giới của morality. Tiếng Việt là gì ha? Giới thể, giới. Chinese is 师罗, sila, meaning stopping obtaining goodness, or meaning pure and cool, or no affliction, defending and stopping. Cái chữ phạn đó có nghĩa là ngưng và chặn lại cái ác và đắc được cái thiện, hoặc là thanh lương, hoặc là nhiệt não, hoặc là phòng cấm. Okay, this is a very very to me one of the most wonderful Buddhist dharmas there is. Đối với tôi là cái pháp giới này là một cái pháp mà ít người hiểu nhất, mà chỉ những cái pháp mà hay nhất tôi thấy. Because basically, if you are able to do no evil and do all good, then you got it made. Tại nếu như mình tới được vào cái cảnh giới là chư ác mạt tác, chúng thiện phùng hành, thì mình đã đắc đạo rồi. Hoặc người đắc đạo từ đầu ra làm như vậy. Or conversely speaking, if you understand, you made it, that's what you do. And the morality, the precepts are the means for us to purify ourselves, and in purifying ourselves, we can certify to Buddhahood. Tại vì nếu như cái pháp trì giới là cái phương pháp mà căn bản để cho giữ cái ba cái nghiệp thanh tịnh, giữ ba nghiệp thanh tịnh thì mình sẽ đạt được Phật pháp, đạt được Phật quả. Questions? Yes. You say hot affliction. Is there an opposite, like cold affliction? No, is referring here. Yeah, it's a good question. Câu hỏi là tại sao nóng, là sao có nóng nhiệt hoặc là có mát nhiệt không? No, it's probably not a good slide here. This is misleading here. No affliction only refers to the fact that the absence of heat.
no heat. Because affliction generates heat internally. Generates heat. Yes. Anger? Yeah, anger. Is it anger? Anger. And hatred? Hatred. Or greed. Họ hỏi cái đó là cái chữ cái vô nhiệt não này là cái nhiệt ở trong chữ nhiệt đó là cái vô minh nó tạo cái nhiệt. Anything else? What's defend and stop actually talking about? What's the stop part? And I can understand defending morality, but it means just what it says, don't do it. Câu hỏi là phòng cấm là gì? That's what it says. Unless you ask, I can't explain it to you. Defending what? Phòng là gì? Phòng ngừa. Defending your own home. Yes, your own empire, your own kingdom. I'm serious. Phòng gì? Phòng cái nhà của mình, phòng cái thế giới của mình, phòng cái vương quốc của mình, phòng cái của mình. Defending your own possessions. Right? Precepts is about self-defense. Cái trì giới là cái tự phòng vệ đầu tiên. Without precepts, you cannot build samadhi. Tại vì không có trì giới, không có đủ giới thể, giới lực, thì cái định lực nó không có. Thành ra người ta nghĩ tu định lực, tu trật rồi. Tu đầu tiên là tu giới. That's why when we cultivate, nowadays they teach you about chant, they teach you about meditation, they teach you about tantras, dạy mấy cái thần chú. All those, the samadhi power built from those are built on a precept foundation. Những cái đó, những cái lực đó đều nương tựa trên cái giới căn thể, giới căn bản. Là cái căn bản của giới mà nó trật á, thì những cái lực trên kia đều trật hết. Because if your foundation of all those samadhi powers is wrong, is erroneous, is made up of the wrong components, the top level is also erroneous, is also evil. And that's what Josefa has been trying to tell Josefa for the last 4 years, last 3 years. Đó là tôi giảng cho đệ tử tôi, những cái bà buổi sáng bà bỏ. Doesn't mean like harsh. You have actually much coarser level than that, but it boils down to that. Okay, so that's defending. Đó là cái phòng. The question is have two parts. Defending what? Defending your possession. What's important to you, right? Defending is internal. Cái phòng là cái phòng là cái nội. Stopping, cái cấm là cấm ở ngoài vào. Stopping is stopping the externals from invading you. Isn't it beautiful? These concepts. Thấy mấy cái lý thuyết nó sâu xa dễ sợ. Thành thủ là giữ mình ở trong, mình giữ ở trong mình trước, xong mình cấm cái ở ngoài và xâm phạm. It's so profound because this is a dharma that enables you to protect yourself and prevent others from invading you. That's the very lowest level there is. See, we are so attracted to, the mantras and the spiritual powers, all those beautiful things, those visible things, those exotic things, and we forget about the foundation.
before you can even manipulate or utilize all the skills you have, the mantras and Buddha recitation. Okay, the fundamental thing is that you still should first be able to defend yourself and stopping others from usurping your domain. Nó quan trọng vô, tại vì thường người ta thì thích toàn là đi tu mật tông Tây Tạng, hay là đi tu thiền tông, đi tu niệm Phật, tại vì có thần thông thấy nó hay, đều cái đó những cái lực đó mà không có cái căn bản của cái nền móng vững chắc, nền móng đúng, thì những cái đó đưa vào cái đường hài. Thành ra tu mất gốc. And that's why nowadays when people go today, they neglect their own foundations. See, when I teach you the same thing, because you don't want it, I'm not going to explain it to you. Tại vì quý vị đâu có thích tu trì giới, đâu tu giảng trì giới làm gì. You get what you ask for, you get what you want. So for us, thành ra quý vị mà thích gì thì tôi dạy nên thôi, chứ còn tại vì quý vị không hỏi tôi dạy làm gì. You don't ask for it, I can't teach you. I won't teach you. But this is why this day and age is very difficult to practice, to cultivate. Thời buổi mạt Pháp này, quên cái căn bản, mất cái căn bản. Okay? What can be more fundamental than being able to be your own master? Cái gì quan trọng hơn là mình là tự chủ? Cái tự chủ đó từ cái giới. And self-mastery comes from precepts. Questions? I'm only explaining to you 1,000th of 1%. Tôi giảng vì có 1/1000 của 1%. Why is that? Because no one wants to know. I rest my case. Đâu ai muốn biết đâu. Đâu ai hỏi đâu. One question, two questions. And so far I touched 1,000th of 1%. Tôi giảng tại người ta hỏi 2 câu hỏi mới đủ có tí xíu à. See? Moving on. One quick more question. Yes. You said you are defending your possessions, your material possessions. We are not material possession. You're defending whatever you deem precious to you. Whatever it is to just you. Internal or external as well? Because you just described that as being everything. It's precious to the person. I'm asking the question because we're supposed to be going in the direction of. Câu hỏi. That's a good question. That's a good question. That's a good question. Câu hỏi là mình phòng ngừa cái gì? Phòng ngừa những cái của cải, những cái đồ vật chất của mình cái gì? Tôi trả lời là phòng ngừa những gì nó quan trọng với mình. I just gave you the answer. The answer is that in your mind, in your own mind, whatever is important, that's what you're defending. What is valuable to you? What is valuable to you? What critical to you? What's important? But you should learn trả lời đó là attachment. là những cái gì mà quý vị thấy quan trọng đó mình phòng ngừa, mình giữ nha. Chẳng mình thấy, for example, you feel that your house, you work hard all your life to pay off your house and your mortgage. It's part of your livelihood. This board is very important to you. That's where you spend a lot of your life on. It's worth defending, isn't it? Hàng như ông này ông có cái nhà, ông trả xong nhà rồi thì không phải cái nhà nó quan trọng với ông ở nhà, ông sống ở nhà, right? So whatever is important to you. For me, I don't have a house, so it's not that important to me. That's right.
Đối với tôi không có nhà, thành cái chuyện nhà cửa đối tôi không quan trọng. Thành mỗi người có quan trọng khác nhau. Whatever is important to you, that's what you might want to defend it. Alright? But having attachments to the types of things that you just talked about is an affliction, and that's number 3. Don't have them. And let go. Then let go. Yeah. Oh, okay. Then it no longer becomes important to you. Right. Câu hỏi là nếu như vậy thì có những cái chấp trước như vậy thì cũng phải đó là cái phiền não sao? Nếu thấy được phiền não thì bỏ nó đi, thế đâu còn phiền não nữa. Isn't it beautiful right there? Yes. Cái pháp là hay không? Mình thấy phiền não nó mà còn chấp trước thì thả chấp trước nó hết phiền não, và mình không cần đi mình phòng ngừa gì hết. Now you have one few thing to defend. Bớt một cái chấp trước thì bớt một cái thứ để mà phải phòng ngừa nữa. Không phải nó nhẹ hơn. Isn't that's the beauty of the Dharma right there. Cái pháp nó hay cho đó. Trong thấy ngay lập tức. If you had the emptiness or understood the emptiness, there would be no defense. You would truly have voted. But you're not there yet. Well, no, I know that, but I'm saying, I understand. Nếu như mình hiểu được cái không thì có gì đâu mà mình đã thành đạo đâu, có cái gì mới. Rồi tôi nói ông còn xa quá, sao nói chuyện trên trời dưới đất không? The Dharma is a path that enables you, gives you hints and insights on how to get there. Cái pháp là giúp mình hiểu bằng cách nào mà tới đó. If you're there already, then you don't need to be here. Tại nếu mà hiểu rồi thì cái đâu cần tu làm gì nữa. Right? The problem is we're not aware of it. The problem is we don't know. Cái vấn đề là tại mình không thấy được cái đó thôi. Cái pháp nó cho mình thấy chỗ kẹt mình. The Dharma is supposed to point out where your attachments are. The Dharma is not going to make you enlightened. It's not going to be enlightened for you. It only shows you the way and gives you a choice. Cái pháp là nó đâu cho mình giác ngộ, nó pháp nó cho mình cái quyết định thôi à. Pháp nó cho mình tới cái ngã ba thôi à. Right? The Dharma brings you to the fork. And it forces you to make a choice. See, most people, ordinary people, they're not aware because they're so confused. They're so pulled in so many directions. They're overwhelmed. Right, Janet? Life overwhelms you. Cuộc sống á, nó làm cho mình bị kéo đủ phương hướng hết. Mình không thấy được rõ ràng. The Dharma is designed so that it gives you these forks that helps you decide. There's no way for you to refute it. That's why we cultivate, we build our Kung Fu so that we maintain a clarity of mind so that we choose the right fork every single time we face with a decision. Bởi mình tu, mình luyện, mình chú trọng cho cái định lực, mình để cái trí óc mình nó sáng suốt, nó rõ ràng. Tại vì mỗi lần mình tới, mình gặp những cái ngã ba đó, mình chọn đúng đường. Because if you choose a wrong fork, you have to start over again. Tại nếu chọn trật thì phải bắt đầu lại. No one's going to imprison you, okay? Nothing to worry about, Amy, okay? We're not going to put you in shackles and put you in prison for the next 25 years. And by the time you get out, and no one wants you anymore. It's not like that. Pháp không phải như vậy. Pháp không phải là nếu mình làm trật một cái là mình bị đọa hoài, là mình bị kẹt suốt đời 25 năm được bị tù 25 năm. Cái pháp là giúp mình
cho thấy rõ là mình thấy mình có đủ cái sáng suốt mình chọn không, chọn đúng thì mình tiếp tục mình đi tiếp, chọn trật thì mình phải đi ngược, đi tới gặp cái đường nó bá nó lại, phải làm lại, đi vòng lại, không chạy đâu được hết. Because if you choose the wrong fork, make the wrong choice, you have to come back and face the test again until you pass. That to me is what cultivating is so fascinating, folks. Bởi vì cái tu nó thích thú vậy đó, tại mình có nhiều cơ hội lắm, có gì phải lo hết. Mình chỉ lo là mình có cuộc sống quá thôi. The only thing you have to worry about is to quit premature. Because the test is there for you. The Dharma will keep on pointing out to you, bring you to those forks, and you have to face them. And every time you make the right choice, you progress. Questions? No? Finally, cuối cùng, tôi nói cho nghe. The higher you progress, càng tu càng cao lên, để càng thấy cái quan trọng của cái trì giới này. The more you understand the importance of precepts. Tại sao nhỉ? Nói một cách giản dị đi. To speak very, very plainly. Okay. Precepts help you get what you want. Tại muốn những cái gì mình muốn đó là cái trì giới sẽ giúp mình đạt được hết. It's only when you break precepts is when you get in trouble. Khi mà mình phạm giới là lúc mà mình bị kẹt, là mình sẽ càng ngày càng bị kẹt thêm. Think about it. Yêu cầu quý vị nghĩ về chuyện này, suy nghĩ về, quán nghĩ về chuyện này. I ask you to contemplate in your daily life. Yêu cầu quý vị quan sát trong ngày một ngày mình sống. Okay. Every time you get into trouble is because you break some precepts somewhere. Mỗi lần mà mình bị lộn xộn, bị lủng củng là tại mình mới phạm giới. Think about it. Why? Because of stopping. Tại sao vậy? Tại vì cái đó là cái phần cấm. Không ai hỏi. See, you guys don't ask the right question. I sit there and biting my tongue. Say, would someone please ask me the right questions so that I can explain more? But if we don't know, Master, how do we know what to ask? That's why it takes a lot longer before you can ask the right questions. Không phải không biết sao hỏi được, phải kiên nhẫn tu tiếp rồi tự động sẽ hiểu thôi. The stopping here, you see guys, the stopping is critical because it shuts the window. It's your windows. If you open your windows, the thieves will come in. They can't steal from you. If you shut the windows, đại thế mình chặn nó được, mình cấm được, nó không vào được, mình không mở cửa sổ để nó vào được. You have whatever you have is important to you. They can't take it from you unless you invite them in. You cannot lose anything unless you invite them in. They can't steal from you. Nó không thể cắp được nếu như họ không vào được. Isn't it fascinating? See, it's so counter to the worldly belief. Cái đó nó ngược lại cái hiểu biết của thế gian. Give an example. Ví dụ, in this day and age, the young people have sexual relationship. Cái sự ái dục của người thế gian bây giờ, chẳng như bên xứ này bây giờ coi
bên ngũ giới mình á, in the 5 precepts there's something called deviant sex. Ngũ giới mình có gọi là cái tà dâm, là không có lộn xộn với người không phải là vợ chồng mình. So you do not have sexual relationship outside of marriage. Okay. If you ask with worldly knowledge, everyone else is doing it. You don't do it. He or she's going to do it with someone else, right? Tại vì người ta nói là thời thế gian này, thời buổi này, văn minh này, nếu mà không cho ta sự thỏa mãn, nó kiếm chỗ khác thôi gì đó. And that's why they don't stick together. Tôi trả lời là tại vì như vậy, trước sau người ta cũng giải tán, người ta ngồi chung với nhau. Because, tại sao vậy? Why is that? Because you create the seeds for self-indulgence. Tại quý vị đang tạo trồng cái nhân duyên cho tự thỏa mãn đấy. What makes you think after you get married that's gonna stop? Tại quý vị, nếu quý vị nghĩ là sau mình lập gia đình rồi mình sẽ ngừng cái chuyện lăng nhăng nữa. Bây giờ mình trồng cái nhân duyên nhân dân. Right now you plant the seeds for self-indulgence. That's not going to change after you get married. I don't think. Unlikely. No? Yes? Am I offending anyone here? It's the truth. So, tôi làm mất lòng ai không? So, the point is that if you observe the precepts right now, tại nếu như vì quý vị không có tà dâm bây giờ, thì what happens? You lose the 99% of the people you are supposed to be good people who will be stick with you in the end. Tại chẳng hạn mất bao nhiêu người đó mà trước sau mà lập gia đình nó sẽ bỏ mình đi, right, Janice? You know, like eventually, if your husband continue to self-indulge in sometime in the future, he's going to go for a younger woman. Or if you would self-indulge in the future, you go for a younger man. You know, the guy will lose his hair and become fat, and the flesh is flabby, has no more six-packs, nothing whatever attracts you right now. They're going to lose it. Okay? And at the same time, you still have the seed for self-indulgence. These needs have to be satisfied. Right? Chances are that you will have an affair. Ooh, gets personal. Yes. What? What? Tôi mới nói là tại vì nếu chẳng hạn mình mất cái bây giờ, còn nếu không mình lập gia đình rồi mình trồng cái nhân duyên họ phải tự thỏa mãn. Trong tương lai họ sẽ bỏ mình đi. Tôi chọc đệ tử tôi nói chồng mày trong tương lai là nó nhìn nó bỏ mày, nó kiếm một vợ bé là nó trẻ hơn, nó đẹp hơn, nó thon hơn. Nó mày vừa già vừa xấu, vừa tóc bạc vừa... Hoặc ngược lại, nếu mày không lo thì bữa nào mày nhìn chồng mày cũng hói rồi mập thù lù. Mày kiếm trai tơ vui hơn. You see, so you're creating all these conditions for you to get in trouble in the future. Right? Isn't that No. our economy? What? Isn't that in our economy? Không phải chuyện tự nhiên nữa. But you see, if you find a person who can respect your deviant sex precept, nếu kiếm một người mà tôn trọng cái giới tà dâm của mình, okay, that person can control his self-indulgence. Cái người đó có thể tự chủ được. Chances are that the person will not leave you, will stick with you. Through thick or thin, through sickness, through health, through poorer or through richer.
this Dharma. This Dharma exposes these types of people. That's what's so beautiful about it. Cái pháp nó hay gì đó. Tại vì cái người mình tôn trọng được cái giới tà dâm mình, cái người đó sẽ trong tương lai sẽ, tại cái người này không có biết tự kiềm chế được, rằng trong tương lai sẽ ở với mình, sẽ không bỏ mình. That's the superior person. That's the Dharma is pointing out to you. Cái người đó người superior, người quý, right? Silence. It upsets people. See, it stresses people out. It upsets people. Giảng pháp này không ai thích là tại vì nghe là một người nói là đệ tử tôi nói là tôi nghe tôi run, tôi sợ, tôi lo quá. Hoặc là vì vậy không ai muốn nghe. You guys are such wimps. You don't want to face the truth. Cái vì không muốn nhìn sự thật. Come on, you don't have to agree with me. Đâu cần phải đồng ý với tôi, đúng không? But it doesn't have to be like that. Mình đâu cần phải như vậy. Just because everyone else indulges indulge themselves doesn't mean that everyone is like that. Đâu phải ai cũng không thiếu cái kềm chế như vậy đó. Thiếu những người. Biết bao nhiêu, I've encountered so many good and decent human beings who have self-control, who can listen to reason, who know what's right and wrong. Những người đã có tự chủ, có sự sáng suốt, có sự hiểu biết. And these people are the kind of people who want to draw near. You want to be near you, to be your friend. Chính đó là những cái người mà mình muốn họ gần gũi họ, muốn họ là bạn của mình, muốn họ là những người mình có thể tin tưởng được. That's the kind of people we want to be with. Never mind the other guys. Let them go to Las Vegas. Cho mấy người đó đi Las Vegas. Oh. Any problems? Obama got in trouble for saying that. Won't be the first time for me. All right. To me, see, you guys don't appreciate it. See, my disciple gets stressed out. Mấy người phải không thích cái pháp, tôi thích, tôi mê pháp. I love this Dharma because I don't have to do a thing. Tôi thích cái pháp này tại vì tôi không cần làm gì hết á. I do not have to do a damn thing. It's them who are reacting to this. You guys are weird. You're so weird. See, they are one who are rejecting me. Tôi thích cái này tại vì mình không có tác động gì hết á. Mình ngồi im thôi. Người ta là người ta chủ động đó. Cái ông này điên, cái bà này điên là tại sao? Thời buổi này mà còn lo cái chuyện không có tà giống. Come on. Grow up. See, they are taking all the initiative. Say, rejecting you, saying you are so old-fashioned, you are so stupid, you're not worth it. So you don't have to reject them. Mình không xua đuổi người ta đâu. Chính người ta xua đuổi mình. Chính người ta coi thường mình im thôi. They what? They're not coming in. Không vào. Tại họ bỏ mình, họ chê mình. See the beauty of the Dharma right there? You do nothing. It's they who are making all the wrong moves. Well, that's warfare for it. I have some interest in the past. I was đấu, toàn thắc mắc về cái đấu này. This is the beautiful Dharma, right? Questions?
Thắc mắc. Yes. Are you still stressed out, huh, Janice? Yeah, I'm stressed out for a while. For a while, yeah. Yeah. Thưa thầy, như trong cuộc sống thì đồng ý mình tu, mình cũng phải đối diện với mọi cảnh á. Mà khi mọi việc nó đến á, thì thường nó hay làm cho mình nhiệt não, làm sao mình sót hơn. She says in daily life she has a thing coming at her and making her afflicted. So what do I do? Help her. Anyone? Ai biết không? Có ý kiến gì không? What happens when you get afflicted? Go to your center. See? Word of wisdom. Meditate on it. See, word of wisdom right there. Meditate on it. What if you can't meditate? Thấy phải trả lời không? Vào đan điền. Còn phát vào đan điền ngay lập tức. Rút vào đan điền. Thủ. Thủ là gì? Cấm. Cái pháp nó hay dễ sợ. See the beauty of Dharma right there, of the word of wisdom right there. As soon as you become afflicted, what do you? Draw back into your dandian. And God, guess what happens? They can't come in. Don't tell me I didn't teach you about precepts. I've been teaching you about precepts all these years. You see, họ tưởng tôi cũng dạy pháp, tôi cũng dạy giới. Mấy năm tôi dạy còn giới thôi. Đây nè, giới đang đi. The precept of your dandian. I owe you lunch. Good job. Very good. It's the most fundamental thing I've been teaching you the last few years. Come back in. And stopping them from coming in. Because when you have the dandian, they cannot come in. Unless they have the Kung Fu side of yours, of course. Vì nếu mà ở trong đan điền thì ta vào không được. Trừ khi là ta trình độ ta cao hơn mình. Khi mà ta cao hơn mình thì ráng chịu. If they're high, they're Kung Fu higher than you, tough luck. You have, that's your retribution. Cái đó là tại vì cái nghiệp của mình phải trả, kết quả phải trả. And therefore, because if they like Kung Fu is higher than yours, they can come in. You know, they can overcome your samadhi power. You can overcome your defense systems. That's your retribution. That's what you have to pay the price yet. So what do? See you guys get so lost. So vì mình làm gì bây giờ? I also taught you already. Tôi dạy rồi luôn nữa. What do? Bây giờ mình biết á, so you pull back your dandian, thinking you can have the best defense to the world, right? And guess what? They can still come in. What do? I taught you already too. Tôi dạy luôn rồi. Làm gì bây giờ? What do? See, this is next level of idea. That's why I'm so tickled pink. I need to teach you this. You've been doing it and yet you don't understand. I've been forcing you to do that for the last 2 years. What do? Dạy bà này 2 năm rồi, mà dạy cái này chưa xong. Bây giờ mới tới cơ hội mới dạy bà được. You endure it. You take it. Endure it. You take it and then you learn from it. Endure it. Take it, because whatever it is, the storm will blow over. It's not forever. Tại vì cái pháp gì? Pháp ngôn chỉ trọng. Tại vì nó nói chừng nào tự động mỏi miệng phải đừng nói. Nó nghe nhạc hay từng nghe nó chán rồi nó phải tắt cái máy radio rồi.
mình an định bất động. That's a superior Dharma. Because tại vì trước sau nó phải mình thủ cái người mình để mình không bị phiền não, mình giữ trong người mình thôi. Còn cái chuyện xảy ra là đáng chịu, nó thổi con ba bão tố chỉ bên ngoài, mình giữ ở trong. So what happens is that you bear it, and that builds your samadhi power and will enable you to endure it even easier. See, for example, you complain about the leg pains and so on, and I help you, and then they say, it still hurts. Of course it still hurts. Bear some more. It still hurts. I help you and then it hurts again. Bear some more. So I've been counting you the last 2 years. So bịt ở này hai đầu. Lại đau, bị phòng thấp đau, gỡ nó xong. Bước đau, xong buồn đau nữa. Chịu khó tí nữa, gỡ xong. Đau nữa, chịu khó thêm tí. See? I've been training you to bear it. Now you can bear it, right? It's no longer bothers you. Right? No, it goes somewhere else. Huh? It goes somewhere else. Well, of course, that's because that's another reason. I don't know. That I have yet to explain to you. You see, it's more, my dear. Cultivation is not that straightforward. I can explain to you one part of the mosaic at a time, one piece of the puzzle at a time. If I explain the whole thing to you, there isn't enough time. Cái giảng từ từ á, và nói là bây giờ chỗ nó hết đau, không hết đau, bây giờ nó đau chỗ khác, không phải đau chỗ khác. And that is what? That is your good fortune. Đau chỗ khác, nó đau chỗ khác là tại cái bà là phước lớn đó. You know what it means? Biết cái nghĩa là gì ha? You know why? Why do I claim it's a good thing? It's a good thing because you overcome all those. You are in control of that territory already, I promise you. Now you're conquering new ones. You are regaining control of your life, of your body. Anh nói bà là tại vì bà đã chinh phục được cái phần đó rồi, thành nó không thể nào nó phiền não. Bây giờ đánh trận khác, đang xâm lăng đất khác, bà có tự chủ hơn cuộc đời, cái thân thể bà. Okay? Other questions? Isn't our interpretation of an affliction just a turbidite anyway? And therefore, if seen like that, it should pass, even though it's a karmic affliction. You're trying to understand too much. You're making the same mistake as Danny has been making the last few months. Ông hỏi cái ông hỏi lui nào tới là tôi trả lời thẳng tắt. Tại ông hỏi ông cũng óc cũng chưa sáng, là ông hỏi bày đó bạn. Đại khái tôi nói là ông suy nghĩ hơi nhiều. You try, đang cố gắng hiểu, cố gắng quá, thành ra đang vọng tưởng. You try to understand too much. Motivation. I want prajna, I want wisdom. Now, you see, prajna doesn't exist. Ông hỏi gì đến bát nhã, tôi nói bát nhã không có gì hết. Prajna is nothing. It's nothing to understand. Không có gì để mà hiểu về bát nhã hết á. Bát nhã is a state. Bát nhã là một cái cảnh giới, trong đó không có gì để mà hiểu hết. If you have prajna, then you have no more need to understand. But won't that be the last thing I know about it? There's no knowing. Well, no, but I know. But getting to the point that you just described will be the last thing I know about it. No, Go away. not at all. You're not going to get it. You get prajna by getting rid of the I that wants to.
Next year when I explain the Prajna, the Vajra Sutra, I explain more about it. I don't want to go too much because right now, even the stopping and precepts and that is getting you so confused already. Có ai đưa cái giảng về Bát Nhã, giảng kinh Kim Cang, thì giảng về cái Bát Nhã như thế này nói, this is not untrue, but you simplify it too much. And this is very common. This because it's not that. Clearly translated to English yet. Tại vì là đọc là đệ tử Tiêu Hóa 20 năm rồi, kinh nghiên cứu Tiêu Hóa kỹ lắm. Thành tôi nói là cái lý do ông tu giảng về cái Bát Nhã bây giờ là vì ông đọc thì ông nói Bát Nhã nó đúng, như để cái mô tả của Bát Nhã nó chưa chính xác lắm. Tại vì tụi mình phiên dịch từ bên Tàu qua tiếng Anh nó chưa dịch cái này, hoặc nó chưa hiểu. I'm not sure whether they haven't translated that yet, or because they don't understand it yet. I'm not sure, but it's very obscure. This is very specialized explanation, a little bit more rigorous than Master Shen Hua explained. That's why it's not available to you yet. Tại vì ông Tiêu Hóa ông chưa giảng cái này nữa, thành ông này cũng chưa hiểu. This is why he forced me to go and learn Chinese, not to speak, just to read, because it's not available in English yet. Questions? Okay. Next one. Cái Shanti, nhẫn nhục, ba la mật thứ ba. Sảng đệ, patience. That's one thing you have to understand. Phải nhớ cái nhẫn nhục là gì? You need a long time. This is a dharma that you need to take the time. Cái pháp này mình cần nhiều thì giờ. Đừng nghĩ là tôi pháp bạn nhẫn nhục ba la mật này, pháp nhẫn nhục này là 5 phút là xong rồi. A while ago, before as a precursor to before we started speaking the sutra, who was telling them about the nature of how women learn, how men learn. Women is about 5-minute attention span, okay, and that's why they have no patience. That's wrong. It's the other way around. The men have no patience. The women do. Chọc họ là bà được có 5 phút thôi. Dưới bà nói không, đàn ông thì có 2 phút à. 5 phút à. Right you are. Just be patient. This is the kind of thing where the patience paramita is so wonderful because cái pháp nhẫn nhục nó hay, ba la mật nó hay nằm tại because no one is patient anymore. Thế gian này không ai kiên nhẫn. So bởi vậy cái sự hiểu biết của cái họ nó hơi nông cạn. That's why they cannot penetrate the meaning of the dharma because they give up. They're not willing to stick with it. Okay? Bỏ cuộc sống quá rồi. Okay? Basically, once you attain this dharma here, khi mà đắc pháp rồi, then you realize that the self nature is unproduced. Tự tính đó, khi mà đắc được pháp này biết tự tính nó bất sanh. Có nghĩa là những cái ác niệm hoặc niệm đó, đều bất sanh nhé. That includes all the evil thoughts and the confused thoughts. And when you certify to the patient the non-production of dharmas, no evil is produced. You no longer commit offenses. Khi mà đạt được vô sanh bất nhẫn rồi thì sẽ không tạo nghiệp. Questions? See, this is very, very deep. I don't expect you to understand yet. But we all helping you plant the seeds for you to understand the future because it takes many repetitions.
Độ nghe khó hiểu, nghe khoảng chừng vạn lần, about 10,000 times, and then you probably would catch on. It takes time. Didn't I warn you? Huh? Cần thời giờ lắm, phải nghe nhiều lần lắm. Okay. For now, for the sake of entertainment, bây giờ mình nó vui, nó vui chơi. Thì the Bodhisattvas have two kinds of practice. Mấy người Bồ Tát. I say entertainment because who am I to talk about Bodhisattva dharmas? Okay, tôi nói là vui chơi, tại vì tôi đâu biết gì pháp Bồ Tát đâu, mình dám nói. Tại mình dám nói, mình nói trước cái là pháp vui chơi. Okay, so you shouldn't take my instruction seriously, my information seriously. But the Bodhisattvas, they have two kinds of practices. Những người Bồ Tát có hai cái loại pháp khác nhau, họ tu pháp nhẫn khác nhau. Cái sanh pháp nhẫn, they practice the production of patience. Okay, they obtain. That's how they accrue blessings and virtues. Họ tu, những Bồ Tát khi mà họ tu cái sanh nhẫn á, thì họ tích tụ được những cái phước. Agree with that? And then on the other hand, when they practice the non-production of patience, they obtain wisdom. Khi mà họ tu cái vô sinh nhẫn á, thì họ đạt được trí huệ. Vì hai bên nó đều hết thì họ thành Phật. Mọi việc sẽ xử sự như sở nguyện. You Vietnamese young people, do you understand what this means? Everything as you wish. Okay. Any questions here? Yes. Some examples. Examples? Okay, example. The Bodhisattvas. See, Bodhisattvas are like you and me. Mấy Bồ Tát giống như mình vậy đó. They understand that for them to continue to progress, họ biết rằng một khi họ muốn tiếp tục tiến bộ, it requires a lot of blessings. Thì họ phải cần rất nhiều phước. That's why even though they become enlightened, mặc dù họ đã giác ngộ rồi, they still need to continue to produce and accrue blessings like crazy. Họ vẫn cần phải tiếp tục tích tụ những cái phước, mà thiệt ra những cái phước mà họ cần này cần nhiều hơn lúc trước nữa. Because the blessings, the amount of blessings and virtues they need for the next level is so much more than they ever had before. That's why they work their butts off. Như vậy họ làm việc dữ lắm. If you think that you have to put in 16-hour work week, tại quý vị nghĩ quý vị làm việc 16 giờ một ngày, 16 days an hour, 12 days to 16 days an hour, một ngày làm 10 đến 16 tiếng. Bây giờ thường ai làm như vậy. The Bodhisattvas put in 24 hours a day. Nên Bồ Tát ta làm việc 24 trên 24, 7 trên 7, 7 days a week. That's why they are Bodhisattvas. And that's why they obtain limitless blessings and virtues. Vì vậy, họ làm việc dữ như vậy, 24 trên 24, 7 trên 7, vì vậy họ được vô lượng phước đức. Okay, but at the same time, if you only plan blessings alone, you're gonna run into problems. Tại nếu mà trồng phước không, thì có thể bị có nhiều vấn đề. Because that's why the Bodhisattvas also at the same time practice the non-production patience. Vì vậy những Bồ Tát họ tu luôn cái vô sinh nhẫn. Okay, để mà tu huệ. So what's the example? Cái ví dụ là gì? Production patience. What's that? To obtain blessings and virtues. They work for you. Họ làm việc cho mình, họ phải cứu mình. Bồ Tát phải cứu mình. The Bodhisattvas have to come and help you. That's how they accrue the blessing. Vì vậy họ mới tích tụ được phước đức. And then
They seek out a teacher. Họ kiếm thầy, kiếm tri thức. Who teach them, who can help them overcome their obstructions. Giúp họ gỡ cái kẹt cho họ. So that they can do charm or recite the Buddha's name. Để họ có thể được tu thiền hoặc là niệm Phật. And by working in the Kung Fu, khi họ tu luyện công như vậy, họ mới mở về được. That's how they unfold the wisdom. The wisdom that we're referring to, for that kind of wisdom to be unfolded, you need samadhi power. Tại cái huệ mà tôi nói này của Bồ Tát này phải cần định lực mới mở huệ. It's not about reading. It's not about knowing. It's about samadhi power that enables you to understand. Because this kind of wisdom is it. You know, you understand it, or you don't understand it. You do not use your thinking mind. Tại cái huệ này á, mà Bồ Tát này đang luyện này, cái huệ muốn mở này, mở cái huệ này, cái huệ mà mình hiểu mà không hiểu thôi. Chứ không thể dùng cái trí suy nghĩ mình không hiểu. Does it answer your question? So a very long answer to your question, isn't it? But that's a good question, by the way. Good thought. Thank you. See, precisely the point is that the samadhi is cái quan trọng của cái định lực như vậy. I don't mind telling you. I will explain more when we move on to later when I talk about the higher level of samadhi, the formless realm heavens. Tại vì phần sau mình sẽ giảng về những cái cảnh giới đầu tiên, thì cái định lực họ nó sẽ giảng nhiều rõ hơn. Okay? So if later on, if I forget, remind me that I should explain to you why samadhi power enables you to bypass your thinking mind. Tại vì dùng cái định lực giúp mình ngưng lại cái trí suy nghĩ mình. Tới trình độ đó mình cái trí mình không suy nghĩ. When you reach a certain level, your thinking mind ceases to function, and yet you still understand. Yet you still know. So it's called knowing, and yet without knowing. Okay, that's the next. That's one. That's a few more slides. Một vài nữa. Cái bát nhã thứ 6 là I'm skipping ahead to the prajna paramita, where you know and yet not know. Okay, we'll talk about that later. You have to come back for it, not today. Okay, any questions on the patience paramita? Oh, way over. Yeah, it is, because I don't understand how, if you reach that point of the practice of production patience, what could you possibly have to wish for? Bà hỏi là cái này hơi khó hiểu tí. Bà nói những cái gì tôi hỏi hơi khó hiểu tí là vì tới một trình độ mà không trình độ này thì đâu cần muốn gì nữa. And that's precisely the point. Because when you reach that state, it's everything as you wish. Tới cái trình độ đó rồi, bất cứ gì muốn gì đều có. Đó gọi là gì? What is that called? Everything is as one wishes. That's the very state right here. Sự như sở về. What is that called? Enlightenment. What is it? Ai biết này là gì không? Everything as wishes. Can you tell us? Spiritual power. The ultimate one.
cái thần thông tối cao nhất. Right now, whatever you want, you have to work for it. You have to go out and bust your butt, working, you know, and customers complain, your boss complain, I don't have enough money to pay you, give you a raise this year, you know, that kind of thing. Bây giờ đi làm việc là phải làm cực khổ dễ sợ, chủ la rồi khách hàng than phiền. Right? You go home, so you work so hard to get the money so that you can afford it, right? Bởi vậy mình làm ra tiền để mình mới mua những cái đồ đó. When you have this kind of spiritual power, khi mình có được cái cảnh giới này, muốn là có cái. You want a diamond necklace for your gorgeous wife? It arrives. Okay? Tại trong cái cảnh giới nếu mình muốn gì là đều có hết. Cái phước nó lớn như vậy. This is because why is that? Tại sao như vậy? Because of your latent blessings. Tại vì cái phước mình nó lớn như vậy, mình không cần làm việc nữa. If you have to work for it, then your blessings is not that great, right? What happens if you have to work for it and you still don't get it? It's worse. There's always a worse one. What happens? You're not patient enough. Không phải là trường hợp mình làm việc cực nhọc, mình vừa cũng được nữa. Rồi mình làm sao bây giờ? Chưa đủ kiên nhẫn. Because if you're patient enough, you will get it. So when you get it, you know you've paid enough. It comes in stages. Nó từng cái trình độ. When you reach in the heavens, tại vì cái vị if you sinh vào cảnh giới tiên, will be I'm ahead of myself and going ahead of myself here, because trong cảnh giới tiên đó là mình muốn gì đều có hết. Muốn áo là muốn là cái áo nó tới, muốn đồ ăn nó tới. In the heavens, whatever you wish, it arrives. Food arrives when you're hungry. You don't ever need to wash your clothes. That's what your blessings. But that's a small kind. It's a lower form of blessings. This kind of blessings, cái phước, cái đó là phước loại phước thô, phước tầm thường. Any objections? Okay. Không ai làm gì hết. Okay, never mind. Take a number. Yeah, I'll take one, Randy, you get 5. No. Danny's asking a question. Cái mà everything as you wish is it. Cái what I'm referring to, cái sự như sở nguyện này á, là you have your own Buddha land. Này là mình có cái thế giới của mình thôi, cái quốc độ của mình thôi. Meaning all the wealth in this world is yours. Trong cảnh giới này, những cái mà quý báu nhất trong cái quốc độ này là của mình đấy. Now you get so excited over $10,000. I win the lottery. Hallelujah! Praise the Lord. All the wealth that you can ever imagine, multiplied by 1 trillion times, and you don't stop until the end of time. That's kind of wealth you have. So, my question to you, for the sake of entity, bởi vì tôi nói cái phước nó lớn vô cùng tận. Bởi vì tôi nói ngày nay là nói chuyện vui chơi tại sao? Ask yourself, are you a small thinker or a big thinker? Tôi hỏi quý vị.
think big. Quý vị, But that's not really fair though, Master, because where we are right now, that looks like a big deal. But if I get to that point, that's not going to be a big deal to me. nói quý vị theo cái nhỏ hay là muốn cái lớn, okay. Cái bà than phiền này, bà cái đó nó không bằng tí nào hết, tại vì đối với tôi ngồi đây nhìn cái đó nó quá lớn. That's a good objection. Okay. Cái đó đúng. But I got to get there First. Sao phải temporary? Nó tạm thời thôi. It's like daydreaming. You see. See, this is why you are so confused. This is vì quý vị có vẻ hơi bị tối tăm. Because what I'm trying to point out to you. Okay, và tôi muốn nói quý vị thấy á, it's all a matter of where you set your sight on. Đó, cái quan trọng là mình muốn cái gì. Because nếu như quý vị chỉ muốn cái nhà ở Beverly Hills thôi á, thì đi làm việc tiếp đi. Because if you only are shooting for a house in Beverly Hills, you have to keep on busting your butts. That's the way to go. But if you want to go for the bigger picture, nên ngược lại cái gì muốn nhiều hơn nữa, thì phải dùng pháp khác. You have to use a different approach. Because the approach, the worldly approach can bring you to a house in Beverly Hills. It may be a Learjet, but cannot bring you spiritual powers, does not allow you to accrue that kind of blessings. Right? That's my point. Either you say, the blessings are hogwash, I don't believe in this, that someone can be so rich. Okay? Right now I'm struggling to make ends meet, and I'd be so happy if I die in my bed in a house in Beverly Hills. Why? It is true. You're creating your own truth. I'm losing you. Mất hết rồi, sao không ai tới nữa. Cái đó là tại vì mình cái mục đích nó thấp quá. Okay, so it's all a matter of where you set your sight on. And number two, whether you will work for it or not. Cái phần thứ nhì á, là một khi mình quyết định cái mục tiêu của mình, đặt cái mục tiêu của mình rồi, là mình bỏ biết bao nhiêu thì giờ với là sức lực để mình đạt cái mục tiêu đó. You can't say that I want this, I want that, and not work for it. It doesn't work like that. Một khi mình đạt mục tiêu, mình phải làm việc nhé. Mình không đi làm sao tới mục đích được. If you don't walk towards it, you will never get there. Right? That's the message. And number two is that nếu mà không đi không bao giờ đạt được phần thứ nữa. Let me ask you the question. Let me turn the table on you. Okay? Tôi hỏi ngược lại. What makes you think you're so far from it? Tại sao quý vị nghĩ quý vị còn xa? Sai. It's a case of being confused by whatever you can see. Đó là cảnh giới của người đang bị kẹt vào những gì thấy. Better than that. Much better. Is that, Master, is that a part of self-esteem? Is that a part of feeling worthy of obtaining such high levels? That's a good question. Which only applicable to you, and I'm pleased that you dare ask that kind of question. Hỏi là tại sao cái này là tại vì từ
tin mà. Vấn đề tự tin mình nghĩ là mình không xứng đáng. Because that's exactly what your problem is. Cái đó là tại vì cái vấn đề bà này, cái kẹt bà này đó. Is it okay to speak about it or is it too personal? Tôi hỏi bà là có dám đề cập không? You see, I'm breaking all the rules. I can talk about anything you wish. And we talk about sex. Tôi nói tôi không có gì cấm cái được hết. Hồi nãy tôi nói chuyện tà dâm, dám đem thời buổi dám đem chuyện tà dâm ra thị bán. Tôi có điên mới dám làm chuyện đó thôi. I got to be crazy to be talking against sex, alright? Or about sex. Look at my head. See, what do I know about it? And now I'm asking you about her. Okay. And now your problem is that you've been conditioned all your life by the men to train you to serve them. You're not worthy unless you serve me. I'm your master. That's how they've been training you. Yeah. Tôi nói thẳng với bà là cuộc đời bà này, những người đàn ông xung quanh bà, cuộc đời bà, ta nói cái giá trị bà ở trong cái sự bà phục vụ cho những người đàn ông kia. And that's your problem. You believe it. Bà tin họ. Yeah. You believe them all your life. Yeah. Why? Because they gave you all these small things. Tại họ cho bà tiền, praises. Oh, good job. Oh, here, $500. Here, go buy yourself something. Buy some earrings. Oh, I like your perfume. Oh, I like your dress. They've been conditioning you all your life. Now you are simply the slave. You don't even know. You're so happy to be the slaves. I'm not sure I want to translate it into Vietnamese because I'm going to lose more Vietnamese. It's better if I lose all the American-speaking, English-speaking ones. It's very true. At least I have some Vietnamese to fall back on. But that's in any relationship. No, it isn't, especially for her. She's in that environment where all those people are in positions of power. Right. And they have to have servants. Yes. Tại vì cái trường hợp bà nó đặc biệt lắm, người ta bà trong những cái tư thế bà là những cái người mà xung quanh cuộc đời bà mà nương tựa là những người đó có tư thế, có địa vị hết. Thì họ cần phải có nô lệ. Otherwise, without servants, you cannot be a king, Mel. You cannot be a king unless you find yourself servants. And you have to train servants. You cannot buy them. Okay? And they'll be very good in training them. I tried to tell you last year. You didn't get it. Năm ngoái tôi giảng là từ nay muốn làm vua, người ta muốn làm vua là phải có nô lệ. Mà nô lệ mua không được, nô lệ phải huấn luyện cho nó, và cái loại nô lệ nó ở với mình. Nô lệ mua nó sẽ bỏ mình ra đi. Because you buy your servants, they will leave you one of these days to a higher bidder. If you train them, they will stay with you because they are blinded. Have the blinders on. Smart people. You believe it. I have tremendous respect for these people. I'm bad mouthing them. Oh, I understand. No, That's I worldly understand dharma. it perfectly. Yeah. Okay. Người nô lệ mình huấn luyện nó sẽ ở mình, tại sao không thấy đường nào hết hơn nữa. Còn mua nó tuần sau nó bỏ đứa khác, nó rải giá cơ, nó bỏ mình đi. That's exactly your problem. You are blinded. There will be blinders on all these years. So last year I told you I would get to open your blinders. You go, that's not comfortable. Okay, who's still with me? No one. We're here.
Sao mất hết chưa? Lạc đường hết chưa? I'm working I on promise you this. I promise you this. You can talk to me about anything. Tôi hứa quý vị, tôi muốn nói gì với tôi được, đừng có sợ gì hết. Because I have no taboos. Vì cái gì tôi nói được hết. Nói bất cứ gì muốn nói tôi nói cũng được hết. Okay? Because we are changing. Mình đang trao đổi ý kiến với nhau. Okay? Questions? I'm just producing patience. Okay. Bát nhã tinh tiến. Ba tinh tiến. The fourth paramita. Vigor. kinhďịa. I don't have this. I should look at this up. Vietnamese. My dictionary doesn't have this term here. Anyway, vigor. Tinh tấn. Tinh tấn là cái phần cần thiết cho sự tu đạo. Vigor this is the number 4 because it's critical in the cultivation, because the other 5 paramitas depend on vigor. Because tại vì những cái ba la mật khác đều phải cần cái ba la mật tinh tấn hết. For example, giving, morality or precepts, and patience require body vigor, and the other 2 require mind vigor. Tại vì cái ba la mật đầu tiên thì cần cái thân tinh tấn, còn cái thiền định với là bát nhã ba la mật thì cần cái tâm tinh tấn. Okay? So where are you? Bây giờ cảnh giới quý vị ở đâu? You can compare this. I kind of find it interesting to give you a landmark. Cho quý vị thấy một cái tiêu chuẩn. Kinh Hoa Nghiêm, the Flower Garment Sutra says, thought after thought in succession without interruption, karma as a body, mouth, and mind, no tightness. Niệm tương tục, bất hữu gián đoạn, thân khẩu ý niệm, bất hữu bi quyền cái nghĩa là mệt. What does it mean? Có nghĩa là gì? This is the essence of vigor. Cái này là cái tinh túy của cái tinh tấn. Là gì? You are so vigorous that once you start something, that's a recite the Buddha's name, thought after thought, thinking of the Buddha, there's no interruption. There's no thought of tiredness. Tại một khi mình niệm Phật rồi, mình có tâm thiệt sự tinh tấn, thì tự động mình sẽ tiếp tục liên tục, không gián đoạn, mà không biết mệt mỏi. You need vigor because what happens is that what's the opposite of vigor? You feel tired, you want to rest. Tại mình người của tinh tấn gì, mình mệt mỏi, mình muốn nghỉ. See, just like the other Pure Land sessions, they recite for a while and then they rest for half an hour so that you don't get too tired. Tại những cái chỗ khác là tu mà niệm Phật tu một thời gian sau nghỉ nửa tiếng một tí để đừng có mệt quá. They don't understand. They haven't perfected the paramita of vigor. Then you're not getting a chance to perfect it either. Okay, and make sure you apply vigor in the proper and good dharmas, not deviant and evil ones. Okay? Are you still with me, or are you way out of the ballpark? What is the mouth karma? Are you saying something? You use your mouth.
Does that include sitting there not speaking and thinking? Hmm? If you're sitting thinking and not saying something, is that the That's no mouth karma, that's Okay. mind karma. Okay. That's a mind karma. Yes. Okay. Hỏi về cái khẩu nghiệp và ý khẩu nghiệp là dùng cái miệng. Ý nghiệp là một suy nghĩ. Okay, the mind karma is the one that's created by your sixth consciousness, by your thinking mind. Cái ý nghiệp là cái mà từ cái ý suy nghĩ mình tạo nghiệp ra. As see, it goes way over his head. Nói mà nó không để ý nữa. So I would just say mind karma means your thinking mind is creating offenses, and it goes over his head because he's thinking. See that? You're not listening. You're thinking. You're trying to understand. I'm listening. I just can't listen without thinking about it. That's precisely the point. You just listen and don't think. Ai nói tôi chọc nó, tại vì tôi nói mới dạy nó là mình đang tạo ý nghiệp, là cái nghiệp suy nghĩ mình đang tạo nghiệp, thì nó nghe nó tiếp tục nó suy nghĩ tiếp. Hỏi nó nghe nó phải cần suy nghĩ nó mới hiểu được. Nó nói nghe mà đừng có suy nghĩ, tôi sẽ hiểu nhiều hơn. Because if you learn to listen without thinking about it, you will understand a whole lot more, Ken. A whole lot more. You're thinking too much. Way too much. You guys are just like brothers, twins or something. Way too much. You see, they're groping for, I got it, I understand this principle now. Give me another one. Nghe giảng pháp rồi. Tôi hiểu cái pháp rồi. Cho tôi cái pháp. Đợi. Wait, don't go so fast. Let me get this one first. That's what you do when you're thinking. I'd like to have more of those. Learn to listen and nothing. Tập nghe giảng kinh mà đừng có suy nghĩ, đừng có đòi hiểu. What do I mean by not thinking? Tôi ý muốn nói gì là khi tôi nói đừng có suy nghĩ, do not try to understand. When are you going to get it? It has been 4 years. 3, actually, to be fair. It's been 4. Well, second year. First year we didn't explain Dharma. We didn't explain Sutras. Not so much. 3 năm rồi dạy thì vẫn chưa hiểu. It's called mega stupid. See, it takes you guys a while. Take us guys a while. Learn to listen, and as soon as you try to understand, cut it out. There's nothing to understand. Tại một khi nghe mà cứ nói tôi không hiểu, tôi muốn biết thêm, tôi muốn hiểu cái đó trật rồi. Nghe thôi, đừng có hiểu. Do not try to understand. Just like you go to watch a movie, giống như quý vị đi quay cine vậy đó. Nghe đi qua cine phải ngồi đó mà tôi phải hiểu là tại sao nó làm. Cái video qua cine được nữa. It's no more fun. Got it? When you go see a movie, you say, oh, look at that, he's doing it because of that, and she's doing it because of that, and guess what? The movie is gone already. The movie is finished before you understand everything. I mean, you have a chance to understand it for the first 5 minutes, because you don't try to understand everything, do you? It's entertaining, therefore you only go along with it and then enjoy what you can. That's what watching a movie is about. Giống như coi cine vậy, mình đâu muốn hiểu hết tất cả. Mình hiểu được cái gì, mình enjoy cái đó, mình thích cái đó. Không hiểu thôi, who cares? It's exactly the same thing as in listening to Dharmas. Nghe pháp cũng như vậy nữa. Đừng có suy nghĩ. Stop it. Suppose you're wrong. Suppose you're wrong. How would I know you're wrong if I don't think about it? Lỡ tôi sai sao?
Sao không biết được? And how do I know what to change if I don't see this and think about it and see what I need to change? Nếu không biết là tôi sai, tôi đúng sai làm sao nó không hiểu sao nó biết được. Mà nếu nó hiểu được sao nó biết cái gì phải sửa, cái gì phải không sửa. You see, this is false thinking. This is sophistry at its medium grade. Cái này là biện tầm thường thôi. Why is it medium grade? Oh, it's sophistry. I know it's false thinking. It's false thinking. I know that. It's not true. You're trying to pull my leg. Nó đang bịt tôi. Are you kidding me? So then we're doing the right thing when it comes to not asking any questions. I gave you the answer already. We just have to sit there and let it rain. Nó hỏi tôi hỏi tiếp bây giờ nếu như không biết làm sao mà sửa, nếu không hiểu làm sao mà hành động bây giờ. What's the answer? Don't think. Who gives a damn? It's all an illusion anyway. I told you when you watch a movie, must you understand everything to enjoy it? Cái việc quay cine, cái việc có cần hiểu tất cả mới là thích cái mình thích cái cine là thôi. Không cần hiểu hết đâu. You still enjoy it, right? You enjoy what you can. Mình chỉ sửa cái gì mình thấy được thôi. You see, guys, boys, don't try to understand because when you try, you're missing out. Whereas you let it go, you're gonna catch whatever you can anyway, whether you like it or not. Trying to understand is a false thinking on top of something that naturally occurs. Just like watching a movie. You don't try to understand. You don't try to understand the philosophy behind these directors. The nuances of the actress and her facial expression, the body language. That's belonging. That's false thinking. That's sophistry. Right? It's garbage. That's what you do. Try to understand. Mình ngồi tưởng tượng là tôi phải hiểu những cái ý nghĩa sâu xa của cái phim này thì đi coi cine làm gì? And I'm telling you folks, it's the same thing listening to sutras. The key thing here is center yourself and let go. Oh my God! Oh my God! Somebody behind me play that. Let go. Because I'm not teaching you any Buddha Dharma for you to grab onto. Nothing worth grabbing onto. Tại cái gì tôi dạy cái gì ngày hôm nay, nói cái gì ngày hôm nay, không có gì xứng đáng với cái gì hết. I can assure you, I can tell you on my on my grandmother's honor, there's nothing worthwhile for you to understand. Whatever I explained to you today, I can swear to you. How do we follow the path? How? Tôi cam đoan với ngày mai tôi giảng cái gì đó, không có gì xứng đáng để cái gì hết. Không có gì đáng để mà hiểu, không có gì đáng để mà nghe. And that's the truth. If I tell you one day anything otherwise, I'd be lying to you. All of this, garbage. There's nothing to understand. Because if you understand, you got it already. Trying to understand is putting a head on top of a head. Không có gì đáng hiểu, không có gì đáng nhớ hết. Because nếu như cái gì mình đã cần hiểu, mình đã hiểu rồi. Muốn hiểu thêm chỉ là vọng tưởng thôi. Get it through your thick skull. You guys are pathetic.
chửi nhớ nó coi quán không, đòi này đòi nọ, nothing. You sit there and I just freed you, Mel. I just freed you, Ken, from your trying to understand. I just freed her from these blinders. You better wake up to that. They've been putting blinders on you. They put the blinders on you, and you're so stupid to allow them to stay there. Pull them out, a little bit at a time, and see the world. That's what you're doing right now. Okay? Stop thinking. Because for you to understand what I just explained requires no thinking. Tại vì quý vị phải ngừng suy nghĩ, tại quý vị muốn hiểu gì tôi mới giảng đó, quý vị không được suy nghĩ mới hiểu được. Remember I talked to you about the two levels, about filiality of jhanas a while ago with the mother-in-law. Hồi nãy tôi nói chuyện học trò tôi với bà và vợ chồng đó, tôi nói hai trình độ của cái báo hiếu gì đó. For you to get there requires non-thinking. That's why you're not there yet. Tại vì nó muốn tới đó, nó phải không được suy nghĩ. Nó chưa tới được là tại nó đang còn suy nghĩ. Amy said, it's way over my head. So, như vậy, phải suy nghĩ là không phải suy nghĩ. So the question is, should I think or should I not think? I only ask you to stop thinking when listening to sutras. I'm not asking you to stop thinking all the time. Tôi đâu yêu cầu quý vị suy nghĩ, ngừng suy nghĩ đâu. Chỉ yêu cầu suy nghĩ, ngừng suy nghĩ khi nghe kinh thôi, nghe giảng pháp thôi, đừng có suy nghĩ, đừng có đòi hiểu. I'm asking you not to try to understand the Dharma that's being explained to you. If you do that, you can penetrate it much faster. You can get there so much faster by not trying so hard. Let it happen naturally. Đừng có dùng sức quá như vậy, để tự nhiên nó xảy ra. Questions? Are you kidding? Are you kidding? Are you kidding? No. No. Of course not. Why is that? Tại sao nhỉ? Why do I dare tell you that? First of all, tại sao tôi dám làm như vậy? I remember the past 2 years, I appreciate you coming here, driving half an hour to come here, so far away, out of your way, to come here and listen. So I want to make sure you're not wasting your time. Tại mấy tuần rồi tôi nói là tôi cảm ơn quý vị đã đi từ xa tới đây để nghe giảng kinh. Tôi hy vọng tôi không phí cái giờ quý vị. And then today I said, you're wasting your time, you try to understand my Dharma. Rồi bây giờ tôi nói tới đây mà cố ý mà cố gắng sẽ hiểu cái pháp tôi là phí thì giờ. Why do I keep on contradicting myself? Tại sao tôi cứ nó ngược lại hoài vậy? Why is that? Anyone help me? We're not supposed to think. Good teacher. She got it. That is a Dharma question, not a sutra. That's it. Okay, I need another answer. Tôi xin một cái trả lời thứ gì nữa. That is right, but I need another answer because I can't live with that. Tại vì tôi cần cái trả lời cái gì. Can't live with it. Now you tell us, is it now you can't live with it? Because you it doesn't apply to you. Let them speak for themselves.
Tại vì cái bà này để người khác trả lời, bà không nên trả lời cho người khác. Let's come from the Bible. Yes. Could it be I've heard you say before about needing to hear it and then hear it repeated, Yes. and then hear it repeated again. That you're not wasting your time. That eventually you will get it. You will understand. Very good. You're not getting to the answer, but the point is the angle is very good. You're having the right approach. Và mà nói là tôi nhắc là phải cần nghe pháp nhai lui nhai tới nhiều lần. Thì tôi nói cái này không phải là đưa tới cái trả lời tôi, nhưng đều cái cách suy nghĩ là đúng. Because it's along that line. Because remember the analogy of watching a movie? Tại vì giống như hồi nãy tôi cho cái ví dụ về coi cine đó. Even you try your best, you cannot catch everything, can you? Mình cố gắng hết sức đi nữa, mình thể hiểu tất cả, mình thể hiểu hết tất cả cái phim, cái cine này, đúng không? No matter how hard you try, you're gonna things that will escape you, right? What is the point? The point is that you're limited. Sức mình có hạn thôi. Mình muốn cái sức làm cái gì? Because whatever you're capable of absorbing, you absorb naturally, right? Whatever your senses are able to receive and recognize, you are doing it already. Correct? Tại vì nếu như quý vị những cái lục căn quý vị mà đã có cái khả năng gì đó, khả năng làm việc, đâu cần làm hơn đâu. Muốn làm hơn cũng làm hơn cũng được nữa. Even if you wanted to work more, to get more of it, it's maxed out. Right? You buy that? Có tin không? Why can't I do both? Hang on. I'm getting there. See that? First of all, you realize that your sensors are at full capacity right now. Whatever you can receive, it is has been processed already. Whether you like it or not, whether you want it or not, it is being processed. Cái lục căn mình nó đang làm việc, mình đâu cần làm hơn, nó đã hết sức rồi. Right? Any problem with that? See, there's a logic behind my reasoning here. Any objection so far? Có ai bất đồng ý không? So you realize that the point number one, it's being done. You are maxed out. Okay, mình hết sức rồi, right? Thì mình cố gắng thêm mình làm cái gì nữa? There's so much water can go through the pipe. Cái nước ra qua cái ống nước đó chỉ là dẫn nước chừng đó thôi à. Whether you want to force more water through the pipe is not possible. You are limited. We are limited, right? By our sense organs. Sức mình nó có hạn cái chừng đó thôi, không thể hơn được. Cái đòi hơn là cái vọng tưởng. Your wanting more is a false thought, is a false thinking. Drop it, cut it out. That's what I'm trying to point out to you for years now. It is useless. It's simply a false thought. I've already got it basically anyway. Tại vì đã hết sức rồi thì cái vọng tưởng nó nhảy lên rồi, tôi muốn hiểu thêm cái đó, chỉ một cái vọng tưởng thôi, nó vô ích, nó không giúp được gì hết. That's number one. Number two, you have the fact of what she's referring to is that now you know you're maxed out. Cần cái gì mình biết, mình hết sức rồi. Một lần nó đi ngang một cái, 100 con ruồi đi ngang thì mình chỉ nhận được một con ruồi là được là cái thôi. So 100 flies fly through the air, and you can recognize only one of them as either male or female each time, right? So you have 100 of them. So what do? You make them fly over 100 times. Như có 100 con ruồi, mình mới thấy có một con ruồi, mình cần thấy 100 con ruồi, cái bắt nó bay 100 lần thôi. Right? That's what repetition is about.
Mình phải nghe tiếp. That's why you keep on hearing it again. Do not think that you can listen to the lecture once and then you got it. You can't. Nghe lần sao hiểu hết được? Sức mình có hạn mà. Because you limited. We are all limited. So we need repetition. That's why I keep on harping about repetition. Bây giờ tôi cứ nhắc quý vị là phải cần nghe luôn nghe tới. Okay? Any objections? Có ai problem với nhau? Lost already. So far so good. Number 3. What's number 3? Lý do thứ ba là gì? If you can't see it, you can't get it, you'll be reminded. You mean what? Be shown to you. Cái lý do thứ ba là gì? Nếu như quý vị mà không hiểu được á, thì sẽ được giảng nghĩa, sẽ được dẫn dắt. That's what a teacher comes in. Lúc đó là mình cần thầy, cần tiền tri thức ở chỗ đó. Đó là việc của một tiền tri thức. Một tiền tri thức biết rằng là sức người này có hạn thôi. Nó thấy được sau này, nó thấy được sau này. Và có người nhắc lại cho mình thấy đây là cái sau này. This is where the job of the teacher is important, because he or she will realize, will be aware of your limitations, and he or she says, okay, time for him now, or her now, to see the other side. And he or she will remind you. He or she will point it out to you. See that? Thấy nó quan trọng của thiền tri thức. Because nếu không có thiền tri thức, mình thấy không được. Because without a teacher, without a good knowing advisor, there's no way for you to see the other side. Because of your limitations. There's 100 flies. Con trăm ruồi đi ngang. Biết con ruồi nó quan trọng hơn biết con nào được. How do you know which one is important to you? Someone is pointing out, hey, that's number 56. Người phải nói, con đùa kia kìa. Nhìn đùa kia thì mới gỡ được cái rối của mình. Still thinking. We're doing a process here where there's got to be some thinking about what you're telling us. Of course. This is, you're not giving a sutra right now, you're giving us dharma. Although it's based on whatever the sutra means. I have a question, a real question. God help us now. I think I needed to make sure that I thought it was a real question. If we are basically Buddha natured in the first place, and we have become less than that in some capacity, and everybody I think would be different less. The way we got where we are was being taught by peers and those around us to be this way. Why don't we have to look at the Dharma and see it, which is a thought process, to get rid of it? That's the end of the question. Repeat that. Hỏi lại, nhắc lại. Because I did not get the question. Since we are not all Buddhas, we have the nature to be the Buddha, but we are not all Buddhas. The reason we're not all Buddhas is we have been taught to transgress, or to go outside of Buddhahood. How can I get rid of that without seeing it and understanding it and saying,
that's not the things we need to do to become the Buddha again. I don't know how to translate that into Vietnamese to the question. It's way beyond my realm. Câu hỏi này nó sâu xa quá, tôi trả lời tôi giảng tôi dịch ra không nổi. Anyone can translate into Vietnamese for our Vietnamese audience here? Or? No, but I can try and answer. Okay, please try to answer. We don't accept English, only Vietnamese. I don't know maybe if I understood the question right, but wouldn't it be that to those who understand, no explanation is necessary, and those who don't understand, no explanation is possible? It's both the same thing. He's thinking too much. That's one's not necessary, the other that's the answer. He's thinking too much. Sounds familiar, huh? He's thinking too much. He's still thinking. The last 15 minutes I've been trying to tell him not to stop thinking, but the last 3 years his momentum is unstoppable. Because every time I see him, I throw a small bone at him, and he gets so excited. Oh wow, today I learned something new today. Oh, I'm so close, much closer to Buddhahood. 3 năm rồi tôi thảy nó lâu, tôi gặp nó tuần gặp nó thảy nó con xương nhỏ nó khoái quá. Này tôi hiểu thêm một cái đạo lý khác rồi, tôi sắp thành Phật rồi, tôi sắp thành Bồ Tát. And he gets so much further. Càng ngày càng xa. Because you're thinking, because you're trying so hard. Mấy tụi đàn ông tụi man take some more time, take these guys a while, and maybe Flavia as well. Flavia says, okay, I'm thinking, but I don't want him to notice that I'm thinking. Horrible. I mean, speaking of horror. Thinking is so being afraid of being seen. So it takes them a while. You see, mấy tụi đàn ông nó chồng nó cần hiểu. Quý đàn bà, you see, quý đàn ông đàn bà thì mình, ai đàn bà thôi. Cái phần, at least the female side of me, we don't need to do that. We say, if the master says so, I believe him for 5 minutes. That's their norm. Stupid guys don't even have that dharma. Bà khôn đấy, tôi để tôi đừng đâu nó ngu chứ suy nghĩ. Mình đàn bà mình khôn, pháp mình nói, mình nhiều mình hiểu thầy nói, để mình tin thầy 5 phút sẽ được rồi. Đừng suy nghĩ, mình suy nghĩ mình tin thầy 5 phút rồi. Xong rồi. You guys don't even have that dharma. They have it. No wonder they're so faster than you in this one. They execute. You guys, wait. Let me understand before I jump head first. We're exactly where we were 2 hours and 10 minutes ago, aren't we? Exactly. You still don't exactly get it. The same You still don't get it. Because you still don't get it. Before we leave now. You see, a good portion of the female side, cái bên phía đàn bà này, a good portion of them now are relaxed because they say, why this guy is so comical? Because they tại vì mấy người phụ nữ nghĩ là cái ông này nói chuyện vui. That's all it takes. Didn't I just tell you it's nothing that important? I've been telling you. I might as well take it as entertainment. You're trying so hard. Way too hard. The trying is based on the thinking mind. Cái mà cố gắng là cái dùng cái trí của mình. Okay?
And it goes against the way of cultivation. Nó đi ngược lại tu. Tại sao vậy? Cái tu là nó ngừng cái suy nghĩ. And yet you keep on using it. Cultivation will eventually bring a stop to your thinking process before your true wisdom can really unfold. And you keep on relying on your thinking process. And that's clearly explained in the Shravana Sutra. Cái kinh Lăng Nghiêm giảng cái phần này. What I explain to you is based on the Buddhist principles. I summarize into one instruction. Do not think. Stop thinking. Then you get there. Trong kinh Thủ Lăng Nghiêm giảng, tôi tóm tắt lại những cái gì á, cái lời chỉ giáo tôi nói là đừng có suy nghĩ nữa thì sẽ tới đó. Tại vì suy nghĩ mình mới tới không được. Let go of that desire to understand. Adopt the attitude that if I get it, I get it. Right here. I don't get it. That's master's problem. There's always another 100 flies coming in. Bỏ cái ý, cái đòi hiểu đi. Bỏ. Amen. Từ bỏ cái tham muốn hiểu. Mình hiểu sẽ hiểu. Mà nếu không hiểu thì con thầy không sẽ lo cho mình. If the teacher can't help you, move on. Thầy không giúp mình hiểu được thì thôi, kiếm thầy khác. Sợ gì? It's not the end of the world. Right? What's the big deal? There's at least a few more hundred temples that you can go and try to find instructions. What's the big deal? Right? Questions? Or another 100 flies. Hoặc là đám đuôi khác tới đó. See, this is where the externalist thinking and understanding the fall short, because they're trying so hard. It's funny, we talk about vigor, that's trying very hard, and yet the utmost form of vigor is that you let go of even trying. You even let go of vigor. Cái mình nói cái cười nói cái bát nhã cái ba la mật tinh tiến ba la mật là mình cố gắng hết sức, mà tôi mới giảng cái tinh tấn ba la mật này thì cái mà cái tinh tấn mà tối cao như cái bỏ luôn tinh tấn. To stop trying. That's the utmost. You see, this is the advantages of a assembly. Cái lời của trong cái đại chúng như vậy. Because I am faced with the fact that I have new people here. Tại tôi đang kẹt vào cái thế là kẹt vào cái thế là có nhiều người mới tới đây. The various levels có những trình độ khác nhau. Okay, but the level them guys are stuck at the highest level. Requires you to even let go even more of what is most important to you, the understanding. That's the only way for you to break through. Tại vì cái trình độ họ cao rồi, họ phải bỏ cái ý muốn đó, họ phải thoát được. So for example, in your case, now you see a little more. Your reaction, your attitude should be that, okay, you're still my master. You know, all of you are still my master, but I will stop trying to please you. And that's the antidote.
They train you to believe that your raison d'être, your reason for existence, is to please them, to serve them, to try to make them happy. So he said, okay, you still look at me as your servant, I will serve you, but I no longer see as my reason for being is to make you happy. When I need to serve you, I serve you. When I need to help you, I help you. But I no longer make it my motive, my modus operandi as to please you. If I please you, fine. I don't please you, big deal. Your loss, not mine. That's how you free yourself from these shackles. See, you don't ask me the question, but I'm running out of things to say because these stupid guys are still thinking. So I move on. See that? You're supposed to ask me. If you were to ask me, because what do I do? Then I would have offered you that. But you see, because I'm running out of things to say, because while they're still processing it, okay, I'm illustrating the point while they're still processing, thinking, I'm moving on already, then think about it. That's my message to them. And if they enjoy our talk, they will drop the thinking and they will join in they can move on with us. That's my antidote for them. Got that? Yes. But Yeah. at the risk of wallowing. At the risk of being called stupid, yes. At the risk of being called thoughtful. The Dharma is not nutrition. It basically is something that works at removing karmic. Excellent. Karma masks the Buddha's Excellent. sins. Good point. And what is the question? It's not a question. What is a stupid It's comment? just- What it's is just what is the based on stupidity behind this? based on- Okay, based on show what me you're a saying. stupidity. It's like acid or detergent that works on the impurities that are covering up the Buddha within us, and Yes. it basically reduces. It gives us something to look at and then renounce, and go on to the next life. You got it, son. You got it, son. No award for him because he's been too stupid too long. ông này nói đúng đó. Nói tôi coi tôi nói cái này có quá ngu rồi không? chắc chắn là ngu rồi. Ông nói là cái pháp á là từ là cộng. Đại khái nói như vậy. Giống như rửa cái dơ bẩn nó đi, không thấy gì hết. Basically, the way I would put it is that Dharma is subtraction. Cultivation is subtraction, not addition. If you come to me, you come to my lecture and say, I want to learn some more principles today, you ain't gonna get it. You ain't gonna get my message. Tại quý vị tới nghe Pháp mà, nghe tôi giảng Pháp mà nói, ngày tôi muốn học thêm một tí lý thuyết nữa, học thêm một tí nữa, trách đương đó. If you listen to my lecture, nếu quý vị nghe tôi giảng, xong quý vị, tự nhiên thấy hiểu được. It translates into what? Quý vị nghe rồi mà hiểu được, có nghĩa là gì? You let go. Nhưng quý vị hiểu, quý vị sẽ bỏ, chứ không thêm. Phải thế. Suy nghĩ mấy người mà có học một tí là all the people who are educated are thinking like hell right now. Người có học vấn một tí là ngồi suy nghĩ tiếp tục suy nghĩ. Yes, right? You see, this is why in cultivation of Buddha Dharma,
everyone is the same equal footing. Khi mà tu, ai cũng giống nhau, không ai hơn ai. Tại sao vậy? Tại mình đâu cần thông minh lắm đâu. Because we don't need to be that smart. You just execute. You just move. Thằng bớt mới đổ thêm. Cái thằng người thông minh nó nói tôi muốn biết thêm. Còn người mà có huệ là người tôi muốn thêm, tôi muốn bớt. Because the wise, the smart ones are the one who says, let me have some more. Sounds familiar? I want some more. The wise one are the one who says, I want less. I want to simplify it. Because then the picture is a lot clearer. Right? The more you have, the more you're confusing the picture. The more complicated it gets. The more it is, the more difficult it is for you to understand. Muốn hiểu á, mà cứ thêm á, thì càng ngày nó càng thêm, nó càng nặng, nó càng phức tạp thêm. Cách nào mình hiểu được thêm. Còn muốn hiểu một cách mà hay hơn là mình chặt nó ra, mình giản dị hóa nó thì mình mới hiểu được. Right? If you really want to understand, you strip it to it, the bare bone essence. It's not complicated with all the foliage and the twigs. Every time you want something more, you're adding more. You're adding more foliage, you're adding more twigs, more branches, flowers. It's complicated. You can't see the essence of it. Buy that? Amazing that all these guys are the first or second time they attend the lecture. Some of them have never crossed their legs before in their entire life and will never do that the rest of their lives. And yet they listen here and listen to the very profound principles of Buddhism, of wisdom. That's because why? Because it's thanks to all of you, the confused and stupid ones. You are so stuck that it takes beating into your head, to your thick skulls, for them to listen. And they say, I'm not going to be as stupid as they are. Why do you think it takes you a few years before you reach your level, where these guys only takes them only much shorter? Because they don't have as much as luggage as you do. Tại sao mấy người này, mấy bạn, mấy năm trời mới đạt được bát định, còn mấy tụi nhóc này là 2 năm, 1 năm nó đạt bát định? Tại sao? Ít hành lý, ít đem đồ theo. Right? Open your eyes and see why you are still stuck. Because your approach is wrong. Questions? Thắc mắc gì không? I want to tell you in closing that today I did not use the notes at all. Nói gì biết, lần ngày tôi giảng, tôi không mở sách ra. Tại sao? Tại tôi giảng, tôi biết cái gì không hiểu. Because I know when I explain all these slides here, you don't understand a damn thing. Okay? All these things, you don't understand. I don't give a damn either, because I know you don't understand. Okay? All I'm doing is I'm planting the seeds for you. Because you have to come back to it. Tôi biết cái gì không hiểu được, tôi không thèm coi cái chuyện đó, tại vì trong này có nhiều cái pháp tôi không thèm giảng, tại tôi biết cái gì không ai hiểu gì hết á. I know you don't understand anything, and I don't want you to understand anything. I only want you to remember to stop thinking, stop trying to understand. That's my message today. Ngày hôm nay tôi không muốn quý vị hiểu gì hết, tôi muốn quý vị nhớ là bớt suy nghĩ, đừng có suy nghĩ, đừng có đòi hiểu. Because if you are supposed to understand, you have already understood, right? Huh? If you
cannot understand, there's nothing I can do about it. There's nothing you can do about it. I have to try again. So why false think about it? Tại vì nếu mà hiểu được, bạn đã hiểu rồi. Đòi hiểu thêm làm gì? Đòi hiểu thêm cũng được nữa. Không sao thôi. It's always the future. It's always second time. More servings. You have to come back. Okay? This theater shows reruns. That's why we have recordings and we have all these things. You know, tại vì vậy có những cái thâu mấy cái lời giảng. Because let me tell you, I tell you the truth. Okay? All the years I searched for a good knowing advisor. Bao nhiêu mấy năm trời buổi sáng. This morning I explained to you about my master putting me through 8 years of searching for a teacher. Thầy tôi bỏ tôi qua 8 năm thử thách để kiếm một thầy khác đó. I found no one. In all these 8 years. Trong 8 năm rồi tôi kiếm thầy mà kiếm ra. Tôi biết tôi làm gì? You know what I did? I kept on listening to his tapes. Tôi cứ nghe cái lời ông giảng rồi. Nghe hỏi cái nhai luôn nha. Tất cả người ta giảng đấy. Người ta giảng mình thấy giảng trật. So what did he do? Make me do? He made me listen to him for 8 years. Speaking of a con job, that pisses me off. 8 năm là kiếm người giảng kinh ra, thành tôi ngồi nghe ổng chứ bây giờ không ghét có chuyện gì làm, tôi ngồi nghe ông giảng kinh. And guess what? For 8 years, they go and they cycle through my brains. 100 flies here, 100 flies there, time and time again. And every time you get something more, a little bit more, a little bit more, a little bit more, for 8 years. 8 năm trời không bắt nha luôn nha thôi, mỗi lần thêm mình tí lên tí. That's what? Patience, right? Patience paramita, nhẫn nhục, right? It's called vigor paramita, tinh tấn. Why is it? Because I did not stop. Tôi không ngừng đâu. Mới là tinh tấn nó ngừng, nghỉ, đâu nghỉ đâu, tiếp tục làm. Precepts, right? If I didn't keep precepts, I'm going to go to the hells for sure. Okay? See, he forced me to go through the process. You see how mean it is. He made me do it without saying a single damn word. Patience. Because when the time for you, when all the foundations are built properly, are ready, are established, then you can build anything on top. Tại vì một khi mà mình bỏ thì giờ mình xây cái nền móng rồi thì xây cái nhà lầu gì cũng được, xây cái gì trên cũng được. Okay? Questions? Okay, again, it's past 4 o'clock. I apologize. I do go overboard. Xin lỗi quý vị đã giảng hơi dài dòng tí. Let's do transference and then go to the movies. Yes. Which one? See a rerun. Lord of the Flies. Slumdog Millionaire? Chinese. Today is Chinese. 双眼佛净土，三宝四
Thanks for coming. See you next time. Tình đi là hoa